Xin chào các bạn rất thân mến. Xôi đậu đen nấu bằng nồi cơm điện này các bạn, trông rất là khô ráo và ngon ha. Dẻo mềm dẻo nhưng mà khô ráo này các bạn. Dùng chính cái nước luộc đậu để nấu nè, sẽ cho ra cái thành phẩm xôi màu rất là đẹp. Và mình cũng rất hy vọng rằng các bạn sẽ nấu được cái nồi xôi đơn giản như thế này để ăn sáng trong gia đình hàng ngày nè. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Thì đây là đậu đen xanh lòng đó các bạn. Dùng đậu đen xanh lòng để mình nấu thì ăn nó béo hơn và nó ngon nha. Các bạn nhìn cái hạt đậu nó không có được tròn đẹp ha, nhưng mà đậu đen xanh lòng nó vậy đó. Lát nữa mình ngâm nước, nó uống non nước nó nở ra, lúc đó mình nhìn nó sẽ ngon hơn. Thì để kết hợp giữa đậu đen và nếp cho nó dung hòa với nhau á, thì tôi sẽ dùng ở đây là 3 chén nếp như thế này. Một chén mà mình đong lưng như thế này thì nó là 250g. Và một chén đậu đen bằng miệng như thế này cũng 250g. Như vậy là 3 nếp và 1 đậu các bạn nha. Thì các bạn cứ dùng bất cứ cái dụng cụ gì đong thì các bạn cũng cứ đong 3 nếp và 1 đậu thì nó sẽ cái lượng nó sẽ đều đặn ha, nó sẽ vừa dung hòa. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi vo sạch cái đậu này đi. Các bạn dùng 1 muỗng cà phê muối nha. Cái này thì tương đối thôi, chúng ta không cần phải chính xác. Bây giờ các bạn đem đi xả nước sạch lại ha. Đậu đen lúc này đã vo sạch rồi nè các bạn. Thì cái việc mà mình vo đậu với muối sẽ giúp loại bỏ những cái bụi bẩn cũng như là tạp chất có ở trong đậu ha. Công việc tiếp theo thì chúng ta sẽ đi ngâm đậu. Mình sẽ dùng nước nóng khoảng 60 độ mình ngâm với lại cái đậu đen này. Nếu như các bạn có thời gian thì các bạn cứ ngâm nước bình thường khoảng 4 tiếng hoặc là ngâm qua đêm cũng được. Nhưng mà bây giờ mình không còn thời gian, mình chỉ ngâm với nước nóng 60 độ trong vòng 1 tiếng thôi, mình sẽ đem đi nấu. Thưa các bạn, đậu đen mình ngâm bằng nước nóng bây giờ đã được 1 tiếng rồi nè. Lúc này thì các bạn nhìn thấy cái màu của hạt đậu nó không có còn đen muôn như hồi lúc nãy nữa ha. Nó hơi tím tím đỏ đỏ một tí xíu và nó đã no căng tròn, lớn gần như là gấp đôi luôn rồi nè. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn là đi nấu đậu cho nó mềm ra ha. Tôi sẽ dùng chính cái nước mà mình ngâm đậu này nè, nấu luôn, nấu cho cái đậu nó mềm luôn. Mình cho vào đây 3 gram muối. Nước thì các bạn cho nhiều nhiều một chút nha, nhiều hơn mình nấu cơm một tí xíu thì khi mà mình hầm nó sẽ rút bớt nước á. Nó gần ngập cái muỗng này là khoảng bằng 2 phần cái muỗng này. Nước các bạn lấy nha, nó nhiều hơn một chút thì sẽ tốt hơn là ít ha. Các bạn cứ nấu cho sôi bùng lên như thế này đi ha, rồi các bạn vớt bằng đi nếu có. Sau khi vớt bọt rồi thì các bạn giảm lửa nhỏ lại. Lúc này thì mình giảm thêm lửa để ở cái mức nó liu riu như thế này các bạn. Tại vì cái bếp của mình nó vẫn còn sôi mạnh quá cho nên cần phải giảm lửa, nếu không thì nước cạn và đậu thì chưa mềm, hoặc là mềm đậu thì cái đậu nó sẽ bị nát, cho nên là phải giảm nhỏ nữa. Thưa các bạn, cái nồi đậu đen mình nấu lúc này đã được là 40 phút rồi đó. Đậu nấu phải mềm nha. Bây giờ thì nó cũng đã mềm rồi đây. Nóng quá, rất là mềm luôn các bạn. Nó phải mềm bở ra như thế này thì mình nấu sôi nó mới ngon ha. Và cái hạt đậu nó phải còn nguyên này các bạn. Vâng, lúc này thì mình sẽ đem cái đậu này cho ra ngoài để cho nó nguội nha. Vâng, trong thời gian mà chờ cho đậu nó nguội, cái hạt nó se lại thì chúng ta sẽ đi vo nếp nha.
Trước tiên thì mình cho nước vào đây để vo cho nó ra cái cám gạo đi nha, cái cám của nếp với những cái bụi này trước đi. Và lúc này thì cái hạt nếp nó đang còn cứng đó, các bạn vo cho nó sạch luôn nha. Các bạn vo kỹ tí xíu để cho nó sạch luôn đi. Một lát nữa khi mà cái hạt nếp nó đã bắt đầu thấm nước vào rồi thì nó mềm lắm, thì lúc đó chúng ta lại phải nhẹ nhàng, chứ không thôi nó sẽ nát đó. Sau khi đã vo một nước cám đi rồi thì mình sẽ cho vào đây một muỗng cà phê muối. Thì cái này cũng lấy ước chừng thôi chứ không có cái định lượng rõ ràng ha các bạn. Mình vo rồi một lát nữa mình cũng xả bỏ sạch đi thôi. Khi mà dùng muối để vo cái gạo nếp này nè, thì nếu như mà gạo các bạn để lâu ngày thì mình làm như thế này thì rất là cần thiết. Hoặc là không thì các bạn làm nó cũng sẽ giúp cho cái gạo sạch, và khi mà mình nấu sôi lên á, bảo quản được lâu hơn đó các bạn. Ở trong kênh của mình á, chia sẻ khá là nhiều cái món xôi, và có rất nhiều bạn nói là tại sao mà người ta nấu ra xôi nó cứ bị nát á. Thì ngay trong cái lúc mà vo nếp như thế này nè, nếu như mà các bạn không để ý thì mình lại vô tình làm cho những cái hạt nếp nó nát ra nè. Khi mà mình vo mạnh tay á, lúc đó cái hạt nếp nó mới ướt rồi đó các bạn, nó còn cứng, nhưng mà như cái lúc này là nó đã thấm nước rồi nè, thì cái hạt nếp nó đã mềm rồi, nó mềm rồi nè. Nếu mà các bạn đụng nhẹ vô là nó sẽ gãy ra làm đôi liền đó. Mình chỉ cần để nhẹ thôi là gãy làm đôi liền. Cho nên là những cái lúc này khi mà các bạn xả thì các bạn nên để nước vô trong này đầy luôn. Thì lúc này cái tay của các bạn á, xoa như thế này á, nó đi theo những cái đường nước á, nó rất là nhẹ, cái hạt nếp nó nhẹ, nó đi nó không có mạnh tay á. Cái tay của mình không có đụng vào cái hạt nếp mạnh á, nó sẽ không có bị gãy cái hạt nếp này các bạn. Nếu như mà các bạn vo trong cái thau á thì các bạn cũng cho nước đầy vô, và mình lấy cái tay mình nhẹ nhàng mình quơ như thế này nè. Đó, cái tay của mình nó đi trong những cái hạt nếp rất là nhẹ, và nó không có làm tạo cái độ ma sát á, không có bị gãy cái hạt nếp ha. Còn nếu như mà nó không có nước á, nếu mà các bạn làm như thế này á, thì nó sẽ làm cho những cái hạt nếp nó gãy đi đó. Thì mình cũng xin chia sẻ thêm như vậy nha. Và cái nếp này thì các bạn cứ vo cho sạch đến khi nào mà nước nó trong là được. Thì cái cách thứ nhất đó, tôi sẽ dùng ngay cái nước nấu đậu đen này để mình nấu sôi luôn ha các bạn. Ở đây cũng là 600 ml. Không pha chưa. Mình cho vào đây một muỗng cà phê muối khoảng 4 gram đó các bạn. Tiếp theo các bạn cho đậu vô nha. Thưa các bạn, cũng chính cái nồi này hôm trước tôi đã nấu sôi đậu xanh bằng nồi cơm điện, và hôm nay cũng chính cái nồi này tôi sẽ dùng để nấu sôi đậu đen ha các bạn ha. Và các bạn có thể xóc lên để cho cái đậu, cái nước đậu nó thấm đều lên trên cái mặt nếp á, thì lúc đó cái màu nó sẽ nhuộm đều hết. Ngày hôm nay mình sẽ nấu như thế này đơn giản thôi, không có dùng lá dứa. Nếu như mà các bạn muốn có hương thơm lá dứa thì lót lá dứa ở dưới đáy nồi, giống như là mình đã chia sẻ nấu sôi đậu xanh vậy nha. Nếu như mà các bạn là không có cái đồ để canh á, không có cái thể tích á, thì các bạn cứ canh như thế này nè. Mình đè nó xuống là coi như là nước vừa xấp mặt nếp này. Đó. Mình quay gần máy lại cho các bạn xem nha. Nè. Đó, cái mặt nước của nó này. Lúc này thì nồi sôi đang ở cái nút màu cam là các bạn. Sau khi mà mình cắm điện vô đó, mình sẽ bấm nút nấu nha. Chuyển qua nút đỏ, các bạn cứ nấu như nấu cơm bình thường vậy đó. Khi các bạn thấy có hơi nước bốc lên á, là nó đã sôi, thì các bạn xới đều nó lên chút nha.
Lúc này nó còn nước á, các bạn cứ để sát đũa xuống đáy nồi và đảo thoải mái, nó không có bị bể hạt đậu. Khi nào mà nó khô nước rồi mà mình làm như này là nát đậu hết. Các bạn xới cho nó đều những cái hạt nếp bên trên nó trắng trắng này nè, để cho nó thấm đều hết, nó sẽ đẹp, nó ngon hơn ha. Sau khi mà mình xới lên được một lát á, thì nó đã chuyển qua nút hâm rồi nè các bạn. Thì các bạn để tính từ khi mà nó chuyển qua nút hâm á, 15 phút sau á, thì xôi chín nha. Thưa các bạn, nồi xôi sau khi mà trở về nút hâm á, đến bây giờ đã được 15 phút và xôi chín bóng luôn nè các bạn. Cái này thì các bạn để nguội thoải mái, không có lo xôi bị cứng ha. Chín rồi, dẻo à, dẻo mà không có bị ướt, rất là ngon luôn á. Mình cho muối như vậy ăn cũng vừa ăn rồi. Thì lúc này không cần xới lên nữa đâu các bạn, mình xới ngay từ lúc đầu nó sẽ không nát đậu ha. Bây giờ mà xới là nó nát đậu hết á. Lúc này các bạn có thể bỏ ra dĩa và mình thưởng thức thôi. Thì đây là cái cách mà mình nấu theo cái cách 1 này các bạn. Dùng chính cái nước luộc đậu để nấu nè, sẽ cho ra cái thành phẩm xôi màu rất là đẹp mà ăn lại bổ dưỡng nữa. Đây các bạn nhìn cái nồi xôi của mình lấy hết rồi mà cái đáy nồi nó không có bị cháy ha. Nếu mà các bạn có cái nồi dày đáy á, còn như cái nồi mà mỏng như thế này thì sau khi chín rồi các bạn nên rút điện ra rồi mình cứ đậy nắp để vậy á, thì nó sẽ không sao ha. Dẻo mềm dẻo nhưng mà khô ráo nè các bạn, mà lại nấu không mất thời gian nữa, rất là tiện cho những bạn mà ăn ít á. Mình nấu bằng nồi cơm điện á, vừa nhanh lại không mất thời gian. Thì với cái dĩa xôi này các bạn có thể cho thêm một ít dừa bào lên đây, hoặc là đậu xanh đánh mình xào lên á, nêm gia vị vô. Một lát nữa mình sẽ chia sẻ tiếp với các bạn cái nồi xôi mà mình nấu không dùng cái nước luộc đậu nha, mà mình sẽ dùng thêm nước cốt dừa. Và mình cũng rất hy vọng rằng các bạn sẽ nấu được cái nồi xôi đơn giản như thế này để ăn sáng trong gia đình hàng ngày nè, rất tiện lợi luôn. Mình nấu ít cũng được, nếu như mà các bạn không nấu nhiều thì các bạn nấu một nửa cái chén đậu thôi, và mình lấy 1,5 chén nếp. Các bạn cứ nấu như mình đã chia sẻ đây. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nha. Chúc cho các bạn thành công.